Khi nhà mọi người mà gặp một cái tủ lạnh xài mà nó đông tuyết thế này, nó không có đông đá trong ngăn đông, thì anh em tháo ra thấy cái bán tuyết này thì một kết luận là hư bộ xả rồi. Nhưng bộ xả nó gồm gì? Gồm timer, con xà lạnh, điện trợ xả, cầu chì bảo vệ. Đối với cái dòng tủ mono thì trong clip ngày hôm nay mình chia sẻ tất cả với các bạn xem để anh em hiểu rõ. Anh em nào biết rồi thì xin bỏ qua, anh em nào chưa biết thì tham khảo. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh. Mình cũng đang đến nhà khách xem một tủ lạnh Hitachi. Loại này là đời mono mọi người. Loại này thì khách xài cũng rất lâu rồi, nhưng mà khách báo là không lạnh. Thì tủ cũng đang để đồ nhưng mà khách không trong đá, thử người ta lấy ra rồi. Rồi, để mình chia sẻ cho tất cả các bạn xem. Trên kênh của mình thì mình cũng chia sẻ rất là nhiều loại tủ, từ dòng mono đến dòng inverter. Đối với cái dòng tủ này là dòng mono mọi người. Mono thì mọi người nhìn thấy một cái timer nè, timer nó vặn là người ta để ngay đây nè, đã biết là timer. Rồi, mình sẽ trước tiên đầu tiên là mình phải tháo cái dàn lạnh ra kiểm tra mọi người, coi đá trong này nó đông hay không, là nên biết được là cái tủ bị hư cái gì. Tháo hai ngóc hai bên cho mọi người. Đây mọi người xem tất những cái dòng tủ mà nó bị đóng cái dàn tuyết thế này á, mọi người nhìn thấy nó dòng tuyết ngồi này nó không có thông thoáng trong dàn lạnh để nó đưa cái hơi lạnh ra, nó làm cho cái buồng lạnh nó đông nha mọi người. Này là bám tuyết rất dày nè, cho nên trường hợp này là mình kết luận là cái tủ này là hư bộ xả mọi người. Nhưng mà bộ xả nó gồm cái gì? Điện trợ xả, cầu chì bảo vệ, con xà lạnh và dưới là một cái timer khiển. Thì mình kiểm tra, mình test từng giai đoạn đã biết được hư gì mọi người. Mình mở tiếp hai ngóc nhìn nữa nha mọi người. Mở ra cái đầu, mở cái pano nhựa này quạt ra luôn, kiểm tra rõ ràng. Rồi gỡ hai này ra. Rồi sau khi mình gỡ cái tủ lạnh nó ra như thế này nha mọi người nhìn thấy là nó bám tuyết nè. Nó biết tuyết dày cái này thì nó không thể mà đông đá đây mọi người, nó làm cho cả cánh quạt luôn. Đối với trường hợp này thì nó không có thông thoáng được dàn lạnh, thì nó không có trao đổi cái hơi lạnh để nó ra làm cho đông trong cái buồng ngăn đông được. Đó, anh em nhìn kỹ nè, những cái tủ gì là gọi là tủ không xả đáy được, hư bộ xả. Thì đây là mình giới thiệu, đây là con sò, ở dưới này là điện trợ xả mà ống thủy tinh, đây là cái cột chì bảo vệ. Thì bây giờ mình muốn biết được là hư cái nào, mình phải tháo cái timer ra, mình test kiểm tra thử cái bộ xả được hay không tốt nha mọi người. Rồi bắt đầu mình tháo ngang dưới. Rồi mình gỡ hai ốc ở đây nha mọi người. Ở đây có một ốc nè, vít nữa nè. Rồi tháo cái này ra, kiểm tra chia ly. Rồi anh em dùng cái tô vít vặn về cái timer vị trí xả. Xả là bắt đầu khi nó về vị trí xả rồi anh em cặp cái đồng hồ vòng lên coi thử xả được nha mọi người. Rồi sau khi mình đã vặn về vị trí xả mọi người, dùng tô vít vặn vị trí số 0 nó sẽ đang xả nè, đang qua để về vị trí xả. Thì ở đầu mình phải kiểm tra ở trên. Thì anh em nhìn là hiện tại giờ là cái tủ là dòng đang là xả, cho nên nó nhảy lên là 0.7 nha mọi người. 0.71 là chưa tới 1 ampere, để chứng tỏ là cái tủ này thì mình đang kết luận rằng là cầu chì bảo vệ, sensor, cầu chì bảo vệ và điện trợ sấy đang xả tốt. Vậy mình bây giờ mình tiếp tục kiểm tra tới cái timer, coi timer chạy hay không. Nếu mà trường hợp này cái dòng đang có thì mình kết luận là cái điện trợ sấy không bị đứt, cầu chì không bị đứt, chỉ còn con xà lạnh và cái timer mọi người. Nhưng mà timer này thì nhà sản xuất người ta làm cái timer không nhìn thấy được, cho nên mình phải là tháo timer ra coi timer xoay hay không cho anh em nhìn hiểu rõ. Thử cái này cho đang tay. Đây mọi người nhìn cái timer là mình đang tháo nha mọi người. Timer mình đang tháo cái này thì mình kiểm tra thử là nó xoay không nè. Rồi cái timer đây là mọi người nhìn thấy là chạy tốt nha.
đối với những dòng Timer mà nó có một cái nắp nhựa nhìn thì thấy rất dễ, nhưng cái Timer này mình tháo ra gì mình nhìn cho tất cả mọi người nhìn quay cho tất cả mọi người xem nè, thì Timer này vẫn chạy. Thì mình kết luận là Timer sensor ấy, Timer điện trợ sấy và cầu chì bảo vệ dàn lạnh tốt, thì kết luận lại là còn cái gì, còn con xà lạnh, thì chứng tỏ là tủ này con xà lạnh bị hư nha mọi người. Rồi bây giờ mình chỉ vặn lại, mình thay con xà lạnh là ok. Anh em nhìn thấy cấu tạo của thằng Timer nè, thì trong những cái Timer nó hư á, thì nó rất là nhìn biết liền cái nhông ở trong nó bị bể, thì nó kẹt nó không chạy được, nhưng đối với cái Timer này thì còn chạy nha. Rồi trở lại cái dàn lạnh đang đông đá, mình lấy nước nóng mình dội thế này nha mọi người. Dội cho tan ha, dội tan là làm gì dễ. Cái nghĩa là cái con sò này là nó là nhảy, nó không xẻ hết đá mọi người, nó không xẻ đá, nó đóng dồn lần lại, nó sẽ càng ngày nó bám lên, thử dàn tiếp nó bám đông bám dày của đó để cho nó cạ cái quạt luôn. Còn mình giờ trên tay mình cũng có cầm sẵn cái con sò banana nè, mình cũng thay con sò vào. Thì con sò này thì anh em kéo dây tới ngay, để ngay cái bầu quề nha, ráp ngay cái bầu quề là chính xác hơn, cho khi nó xẻ hết xong đầu nó chạy lại đúng của nó luôn. Rồi sau khi mình thay cái con xà lạnh nha mọi người, anh em nên nhớ là buộc nó vào cái bầu quề nè của dàn lạnh nè, rồi dây gọn gàng hết. Tại vì đối với con xà lạnh này thì anh em nên buộc vào thế này là tốt nhất. Mình nếu nó cái dây hụt mình cũng câu dây qua. Rồi bắt đầu giờ mình ráp, mình chạy thử cho mọi người xem, và mình cái cách hướng dẫn cái cách chỉnh tủ như thế nào để cho đúng ngăn đông và ngăn mát. Rồi mình chia sẻ cho mọi người các bạn xem nè, mọi người nhìn thấy không? Đây cái ngăn mát nó có nhiều cái loại dòng tủ, ở đây là Volim và cái là cần gạt. Thì anh em mà đóng qua bên, đưa qua bên phải thì mọi người nhìn mặt trong nè, cái đây là cái của Volim của buồng chỉnh ngăn mát dưới nha mọi người, chứ không phải là Volim dặn toàn diện cái tủ nha. Đó là mọi người thấy khi mình vặn qua bên trái thì mọi người nhìn thấy cái lỗ nó to, là cái hơi lạnh nó đưa xuống cái đường này, xuống cái khung dưới. Còn mình đóng qua này thì anh em nghĩ rằng là đóng vào số lớn á, là không đúng nha mọi người. Đóng vào số lớn nè thì mọi người thấy nó đóng lại cái buồng đưa xuống ngăn mát dưới, như không? Mình chia là sẽ rất là chi li cho anh em xem nè. Đó, mở là đưa qua bên trái bên phải nè, về số nhỏ thì mọi người thấy cái khung cửa nó đưa lớn thế mọi người. Mà mình vặn qua bên phải bên trái thì tăng số lớn thì thấy nó đóng lại nè. Anh em rất nhiều người là rất lầm ở trường hợp đó. Sau khi tủ lạnh đã chạy có đồ lạnh nha mọi người, thì trong cái cách thức hồi nãy mình cũng chia sẻ anh em biết rồi đó, thì anh em nhìn là cái đây dấu mũi tên nè, mình vặn qua số lớn nè, gạt qua bên trái số lớn thì thành đóng ngăn dưới nha mọi người, đóng ngăn mát dưới. Còn mình đưa qua bên phải về vị trí số nhỏ là cái hơi lạnh này nó đưa xuống buồng dưới mát nhiều. Thì anh em lưu ý chỗ này, chứ nhiều anh em không biết cứ tưởng là này số tăng ở trên cái đóng gì là nó ngăn dưới là không mát nữa. Đây là đóng ngăn dưới nè, còn mở quay vặn qua số nhỏ này là mở ngăn mát dưới. Rồi bắt đầu mình hướng dẫn cho chia sẻ cách chỉnh ngăn dưới nữa. Rồi cái đây là cái Volim tăng toàn diện cái tủ nè, min dê mát là lớn nha mọi người giảm qua đây là số nhỏ nè, và đưa qua này là tăng nè, tăng đây là số trung bình nè, tăng theo kim hoặc là tăng lớn nha mọi người. Thì anh em nào thì ở nhà là cách chỉnh tủ thì mình nên để vị trí trung bình thôi cho nó chạy thôi. Còn những cái dòng tủ mà đôi lúc mà dòng tủ mà anh em mở cánh cửa dưới ra thì không thấy, để cái tay gì nó không thấy cái hơi lạnh ngăn này ra, thì anh em nhìn thấy cái nút nhấn nè, nút này là luôn tắt đèn nha mọi người, vừa là vừa cũng tắt đèn mà vừa có quạt luôn, nhấn vào là đèn tắt. Đó, mọi người thấy thả tay là đèn sáng nè, mà đồng thời nó vừa chạy quạt luôn. Thì anh em một tay nhấn vào này, một tay để ngay này, ngay chỗ cái hơi gió nè, coi thử ngăn dưới nó ra mát chưa, là đúng chính xác của nó. Nếu ngăn anh em để cái lòng bàn cái lưng bàn tay này để thấy cái hơi gió ra mát cái này là chứng tỏ là đúng chính xác. Đó, giờ tủ đây là ngăn dưới cũng mát rồi nha mọi người.
Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.